Cái chuối đấy chị. Rồi, chị cắt cây chuối thành hai thùng rồi. Nam có đi chặt cây chuối đi. Rồi, đây có phải chuối to này, bao nhiêu này? Ngồi đây chị chặt, ngồi đây chị để chị chặt cây chuối nhá, ngồi ngoan nhá, để chị chặt cây chuối nhá. Đi, đâu rồi? Về nhà rồi. Cầm cây chuối. Đấy rồi. Chị ở nhà ăn khóc không nhỉ? Đây là cây chuối đây này. Bằng rồi chưa? Ngồi ngoan uống sữa nha.
mua sữa nha. Đói xuống mua sữa này. Đang uống sữa xong rồi đi ngủ rồi. Nói chưa? Ui đã sắp hết bình sữa rồi này. Ui một hơi uống hết, nó uống hết sạch bình sữa luôn này. Ui nó uống hết bình sữa rồi. Ui rồi. Nó hết này. Đúng không? Ngon à? Ui hết sạch bình sữa rồi này. Hết sạch bình rồi. Nè. Cho nó uống bình sữa chơi nhá. Để chị gì? Cảm ơn. Cảm ơn gì cám này. Nó không có muốn ăn cám này. Này xong mai cho gà ăn này. Ăn gì? Ui gà to đi. Đây ăn này. Này là gà to nhỉ, gà ăn này, chưa cho gà ăn này, gà ăn ngon nhỉ, gà to bao nhiêu, gà này to này, gà này mấy cân, kêu có cái lông màu trắng.
gan này cũng phải ăn này, ở đây có 3 con ngỗng này. Đấy rồi, còn nữa có to lắm. Này chắc là ăn này. Ôi, sao đi thế? Con gà, nhiều gà đấy. Tưởng con gà khổng lồ. Nó vui nhỉ? Giờ to anh nhìn nó vui. Thôi xem gà ăn này. Gà ngon nhỉ? Gà ăn ngon thật đấy. Gà đẹp con bé. Gà đi, gà. Giờ to đến gì? Đây này, để này chơi thôi. Rơi cảnh vào các bạn. Không, hiện tại là đây là hiện tại là bấm chắc nhá. Cào. Con cháu nấu cơm nữa cả. Con cháu nấu canh ăn ạ. Chị nấu buồn ngủ à? Nó buồn ngủ à? Để chị vào trong nhà chị nấu cơm cho ăn nhé. Đi. Thu nấu cơm với chị nha. Thư này nắng này nó vui vậy. Đấy chị Dũng bên. Rồi đốt nha. Đây cho cháy. Đưa đây cho cháy. Cái này nó có cháy nhỉ? Cho nó cháy to.
bài. Chưa có đôi đũa. Cháy to rồi bài này. Củi nhanh cháy này. Khói cay mát này. Khói. Em nước đào cũng Cây nó bị sụn nước. Giống như vậy. không, ta nấu rất quen rồi. Đó đó. Cành nó mát. Gì đấy? Ngon này bà nhỉ? Cho xới cơm. Thế mới bán cơm ạ. Hai thịt kia không? Đâu? Đâu thịt. À vậy còn thì đã bán này bà. Ngon. Tôi mẹ không thấy Anh ơi, nó còn cả bát về luôn chứ mày. Nó còn ngon. ngon. Nó trời ngon lắm. Nó giỏi không? Nó ăn cơm không? Chị ăn cơm không? Cơm nó uống sữa đó. Có phải làm nhưng mà mình nghĩ Ngon không? Đâu ăn cơm ngon. Muốn ăn cơm à? Ngon không đâu? Không ăn cơm. Mới ăn cơm.